Xin chào, tôi là Tuyết Hoa, một người trẻ đam mê du lịch và luôn luôn quan tâm đến các công việc phát triển bền vững. Tôi sinh ra và lớn lên tại Nha Trang, thành phố được nổi tiếng với biển xanh, cát trắng, nắng vàng. Khi còn nhỏ thì tôi được nhìn thấy cô chú, anh chị đi du lịch. Tôi cũng rất là ước ao một ngày nào đó mình cũng sẽ được đi đến những nơi mà TV quay đến. Rồi lớn lên, tôi được sinh sống và học tập tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì cũng từ đây tôi có cơ hội được thực hiện những ước mơ thuở bé của mình. Nhưng rồi khi được tận mắt chứng kiến những cảnh sắc tuyệt đẹp ấy, thì ngoài niềm vui ra, tôi cũng chất chứa trong mình rất nhiều suy nghĩ. Và hãy để tôi kể cho các bạn nghe về chuyến đi gần nhất của mình. Tôi và nhóm bạn đã cùng nhau đi đến Vũng Tàu với một mục đích rất là đơn giản rằng mình sẽ có thể giải tỏa những căng thẳng sau những giờ làm việc mệt mỏi. Và rồi tôi cũng rất háo hức về cảnh biển tuyệt đẹp nè, hay là một bầu không khí trong lành hơn so với ở Sài Gòn. Nhưng thực tế đây mới chính là những gì mà tôi đã nhìn thấy. Và đó cũng là lý do vì sao mà mỗi lần đi du lịch về, tôi luôn luôn suy nghĩ rất nhiều. Và có bao giờ các bạn tự hỏi rằng, sau mỗi chuyến đi của mình thì mình đã tác động như thế nào đến với thiên nhiên hay không? Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA cho biết, thì lượng khí thải carbon thải ra vào năm 2023 đã tăng lên 410 triệu tấn, tức là đã chạm đến mốc 37,4 tỷ tấn. Và khí thải này không chỉ đến từ các nhà máy công nghiệp nặng, mà còn đến từ bởi chính nhu cầu du lịch của chúng ta. Chúng ta đang sống trong một thế giới mà cơ sở hạ tầng du lịch đang thúc đẩy sản xuất và tiêu thụ ở một quy mô khổng lồ. Ở Việt Nam thì ngành du lịch đóng vai trò rất là quan trọng đối với kinh tế cũng như là đóng góp to lớn vào GDP, nhưng song song với đó cũng là tác động không nhỏ đến với môi trường. Theo báo cáo thì đến năm 2025 thì lượng khí thải CO2 đến từ du lịch sẽ thải ra khoảng 6,5 tỷ tấn, tức là chiếm 13% tổng lượng khí thải nhà kính toàn cầu. Vậy thì chúng ta thường hay nghe đến rằng du lịch xanh, du lịch bền vững. Vậy thì tại sao những con số này cứ tiếp tục tăng lên hàng ngày, hàng năm? Thế thì câu hỏi đặt ra ở đây rằng là liệu du lịch xanh có thực sự là xanh như chúng ta đã nghĩ hay chưa? Có thể thấy rằng là một trong những nguyên nhân lớn nhất chính là đến từ các phương tiện vận chuyển. Hàng năm thì ngành hàng không đã phải thải ra hàng trăm triệu tấn CO2, và sau mỗi chuyến bay của chúng ta không chỉ là một hành trình khám phá mà chúng ta đã vô tình để lại một dấu chân carbon khổng lồ. Tuy nhiên thì ngành dịch vụ lưu trú cũng không nằm ngoại lệ. Các khách sạn phải sử dụng một lượng lớn năng lượng để phục vụ cho nhu cầu của du khách, và để cho du khách có một giấc ngủ êm ái thì các nhà máy phải sản xuất hàng loạt các mặt hàng như là chăn, ga, gối, đệm. Chưa kể đến là hàng tấn rác thải nhựa và đồ nhựa sử dụng một lần được thải ra hàng năm. Theo Viện Nghiên cứu Phát triển Du lịch, thì Việt Nam đến năm 2030, khách du lịch được dự báo sẽ thải ra khoảng 340.000 tấn rác thải nhựa. Và bên cạnh đó thì các ngành dịch vụ khác cũng đóng góp không nhỏ vào trong bức tranh này. Ví dụ như khi bạn bước vào một nhà hàng buffet thì ngoài nhiều đồ ăn ra thì các bạn cũng có thể nhìn thấy được rằng là thực khách đã để lại rất nhiều đồ ăn thừa, và điều này làm ảnh hưởng không nhỏ đến với môi trường của chúng ta. Hay là những chiếc xe du lịch phải chạy hàng trăm km một ngày, hay là những khu vui chơi phải sử dụng một nguồn lớn năng lượng cho việc vận hành các thiết bị bên trong. Và đó đã tạo ra được một vòng xoáy tiêu thụ khổng lồ mà ngay cả chúng ta cũng chưa chắc có thể nhận ra được. Nhìn vào những con số vừa rồi thì chúng ta có thể thấy rằng là việc kiểm soát ô nhiễm không khí không còn là việc của riêng ai nữa, mà là việc của tất cả chúng ta, và Việt Nam của chúng ta cần phải cố gắng và nỗ lực hơn từng ngày. Vì nếu chúng ta, những người du khách hay là những người làm trong ngành du lịch vẫn tiếp tục tiêu thụ như hiện tại, thì những con số vừa rồi cũng chỉ là khởi đầu cho một tương lai đen tối và đầy thách thức hơn nữa. Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường Việt Nam, trong vòng 50 năm qua, Việt Nam của chúng ta đã tăng lên từ 0,5 đến 0,7 độ C, và mực nước biển đã dâng lên 20 cm. Và cứ đà này đến năm 2100, mực nước biển sẽ dâng lên từ 50 đến 100 cm. Điều này sẽ dẫn đến 40% diện tích đồng bằng sông Cửu Long, 10% diện tích đồng bằng sông Hồng, và các thành phố ven biển như là Đà Nẵng, Nha Trang, Vũng Tàu sẽ bị ngập mặn và có khả năng ngập lụt rất cao. Theo thống kê thì hàng năm Việt Nam của chúng ta đã thải ra khoảng 3,1 triệu tấn rác thải nhựa, trong đó có từ 0,28 đến 0,73 triệu tấn là thải trực tiếp ra biển. Điều này có nghĩa rằng rất nhiều sinh vật dưới biển đã nuốt phải những rác thải này và gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của hệ sinh thái dưới biển và ngay cả nguồn thực phẩm của con người chúng ta. Và câu hỏi lớn nhất đặt ra rằng là liệu các thế hệ sau này có còn được chiêm ngưỡng vẻ đẹp thiên nhiên mà hôm nay chúng ta may mắn có được hay không? Hay tất cả sẽ chỉ còn là ký ức trong những tấm ảnh cũ mà thôi? Và chúng ta không thể nào đợi đến lúc mất đi mới bắt đầu hối tiếc.
Chúng ta phải hành động ngay bây giờ để có thể gìn giữ những giá trị thiên nhiên mà hôm nay chúng ta có được và cho cả mai sau. Chúng ta không thể quay ngược thời gian, nhưng chúng ta có thể hành động bằng cách thay đổi cách chúng ta du lịch ngay từ bây giờ. Du lịch xanh không có nghĩa là chúng ta sẽ từ bỏ những chuyến đi, mà chúng ta sẽ du lịch một cách có trách nhiệm hơn và văn minh hơn. Vậy làm thế nào để những chuyến đi của chúng ta trở nên xanh hơn? Có những biện pháp rất là đơn giản như là các bạn có thể ưu tiên sử dụng tàu hỏa hay những phương tiện công cộng thay vì là máy bay cho những chặng đường ngắn trong nước chẳng hạn. Thứ hai là chúng ta có thể sử dụng dịch vụ của các cơ sở lưu trú mà có các cam kết như là sử dụng năng lượng tái tạo nè, hay là giảm thiểu mức rác thải nhựa, hay là sử dụng nguồn điện nước một cách hợp lý. Và biện pháp thứ ba là một biện pháp vô cùng là quan trọng nhưng cũng rất là dễ bị lãng quên trong đời sống của chúng ta, đó chính là nói không với đồ nhựa sử dụng một lần. Chúng ta có thể thay thế bằng cách sử dụng bình nước cá nhân hay là túi vải, bởi vì chỉ cần một hành động nhỏ của chúng ta thôi cũng có thể làm giảm áp lực lên môi trường. Và cuối cùng, chúng ta có thể tham gia những chương trình du lịch cộng đồng hay du lịch sinh thái, bởi vì những chương trình du lịch này chúng ta không chỉ góp phần làm bảo vệ thiên nhiên mà còn giúp phát triển kinh tế bền vững và bảo tồn bản sắc văn hóa địa phương. Một người thay đổi thì chưa đủ, nhưng nếu hàng triệu triệu người Việt Nam của chúng ta cùng nhau thay đổi thì chắc chắn sẽ tạo ra sự khác biệt to lớn. Và hãy để những chuyến đi của chúng ta không chỉ là hành trình khám phá, mà còn là một hành trình bảo vệ trái đất. Và hãy tưởng tượng về tương lai, nơi những chuyến đi không còn tiếng còi xe inh ỏi, không còn những bãi biển ngập rác hay là bầu trời bị che khuất bởi khói bụi. Và thiên nhiên thì được bảo tồn, và hệ sinh thái được phát triển một cách rất là tự nhiên. Và hơn hết, thế hệ trẻ mai sau vẫn có thể chiêm ngưỡng trọn vẹn vẻ đẹp thiên nhiên mà hôm nay chúng ta có được. Và để rồi, một ngày nào đó, khi có người hỏi rằng Việt Nam của bạn đẹp như thế nào, thì chúng ta vẫn có thể trả lời một cách tự hào rằng hãy đến và cảm nhận, bởi vì vẻ đẹp thiên nhiên và con người của Việt Nam tôi vẫn còn trọn vẹn như thuở ban đầu. Du lịch không cần phải là sự đánh đổi giữa trải nghiệm và trách nhiệm. Chúng ta vẫn có thể khám phá thế giới nhưng với một cách bền vững hơn, bằng những chuyến đi chỉ để lại dấu chân, chứ không để lại rác thải hay bất cứ tổn hại nào cho thiên nhiên. Là thế hệ Gen Z, những người trẻ chúng ta có cơ hội và trách nhiệm trở thành những người tiên phong cho du lịch xanh, bởi vì tương lai không phải là một điều xa vời phía trước, mà là quyết định bởi chính hành động của chúng ta ngày hôm nay. Và thông điệp tôi muốn gửi đến tất cả các bạn rằng, sống xanh hôm nay, vững bền mai sau. Vậy thì bạn có đồng ý cùng tôi hiện thực hóa giấc mơ đó hay không?